Chào các bạn nhé, mình là Tùng đây. Hôm nay mình sẽ làm một cái video về chia sẻ cái bản thiết kế nhà mình. Thì phần trước thì mình cũng đã nói qua cái phần bên ngoài với phần nội thất rồi. Thì hôm nay mình sẽ nói tiếp đến tất cả cái thông số ở bên trong ngôi nhà của mình. Thì mình sẽ lướt qua cái phần nội thất một chút nhé. Phòng nội thất ở bên trong nhà đấy, sắp xếp đồ đạc này, nó lên cái bối cảnh. Phòng thờ, 2 phòng ngủ, 3 phòng ngủ, 2 toilet, một toilet chung, một toilet riêng. Các bạn nhìn qua cái này thì các bạn có thể hình dung được cách sắp xếp đồ đạc trong nhà. Bây giờ mình sẽ qua cái phần thông số chi tiết ngôi nhà nhé. Cái này thì các bạn cứ zoom lên hoặc là chụp ảnh màn hình nếu các bạn tham khảo. Và đặc biệt là các bạn nên tự vẽ cho mình nhé, thì nó sẽ hay hơn. Cửa chính nhà mình là rộng 1670, cao 2m45. Còn chỗ đấy là bậc tam cấp. Hai cái cột hai bên thì là 590, là 60 phân đấy. Cột này theo kiểu cột chữ nhật, cột vuông nhé, chứ không phải cột tròn. Cột tròn thì các bạn thiết kế kiểu khác. Cửa sổ bé ở bên hông đấy là rộng 72. Chỗ phần này thì mình để chỗ là cái phần tủ giày các bạn nhé. Bên đấy thì mình xây bít hết nhé, còn bên kia này mình sẽ để thoáng. Nếu các bạn để thoáng bên này thì sẽ không có tủ giày ở đấy nhé. Phòng khách với phòng bếp là thông nhau luôn, không có vách ngăn. Nếu có vách ngăn ở đằng giữa kia thì sẽ rất là bí. Phòng khách 18m², phòng ăn 13m², thông nhau. Như thế thì giúp cho ngôi nhà của mình rất là rộng rãi. Về cái chỗ phần nối đi vào chỗ 2 phòng ngủ này các bạn nhé. Các bạn đừng để rộng quá. Chỗ bản thiết kế mình để 1m2, nhưng các bạn có thể để rộng hơn một chút, tầm 1,5m cũng rất là vừa vặn rồi. Chứ đừng để hẹp quá, mà cũng đừng để rộng quá làm gì cả. Mình làm như thế thì 2 phòng ngủ nó sẽ không bị nộ hai cái cửa ra, thì tường nó sẽ đẹp hơn. Về phần cuối sảnh chơi này thì như mình đã nói ở video trước là mình đưa tủ bếp xuống tầng dưới luôn, là mình không còn cái sảnh chơi nữa. Nếu như các bạn thích kiểu thiết kế này như lúc đầu của mình thì các bạn cứ để cái sảnh chơi, nó khoảng 4,2m². Còn toilet trong là ngang là 1m4, rộng là 2m8, lọt lòng đấy nhá, không tính tường đâu. Thì các bạn cứ nhìn này tham khảo. Về phần về phòng ngủ thì phòng ngủ nhà mình có 3 phòng ngủ, mỗi phòng ngủ có 10,5m² thôi. Cửa sổ đầu tiên này là rộng hơn 2m. Về sau mình làm tròn hết 2m hết. Cái cửa sổ đầu tiên này mình bỏ nhé, mình chỉ lấy cửa sổ sau thôi, cũng 72, rộng 72. Về kích thước của 3 cửa phòng ngủ thì là rộng 93, cao 2m, 2m35 nhé. Phòng thờ 5,5m². Các bạn làm dài làm rộng hơn thì nó sẽ được to và rộng hơn. Cửa sổ to là lúc đầu là 2250 nhé, về sau mình làm thành 2m hết. Mình không có phong thủy ở đây nhé, mình làm cho hợp lý thôi. Nếu các bạn xem phong thủy thì các bạn xem thế nào đẹp, tùy các bạn. Phòng ngủ chính của mình, các bạn để ý chỗ phần âm mà nhá. Nếu như các bạn làm bồn tắm thì các bạn có thể làm y hệt như mình. Còn nếu như các bạn không có bồn tắm thì tủ của các bạn có thể rộng hơn, hoặc phòng của các bạn có thể rộng hơn. Thì các bạn lưu ý cái chỗ này để cho nó hợp lý. Tính kích thước bồn với lại kích thước để lại cho nó hợp lý, càng rộng càng tốt nhé. Chứ đừng để vừa quá đến lúc mà cho bồn vào không hợp, không vừa nữa thì chết dở. Cứ để rộng hơn một chút so với bồn. Toilet trong là 5,5m². Cửa thì là cửa vào toilet thì là rộng 75, cao 2m1 hay sao. Cửa sổ bé thì nó cũng là 72 thôi. Các bạn lưu ý cái chỗ phần đấy nhé. Phòng ngủ của mình thì nếu mà tính cả cái tủ quần áo là 11m².
Thì các bạn xem thì các bạn tham khảo thì các bạn nên vẽ ra nhá. Các bạn phải tự vẽ được cho ngôi nhà của mình, tự vẽ, tự tính toán, tự ước chừng được, sau đó các bạn sẽ tính cái chủ thầu hoặc là người thiết kế cho các bạn thì nó sẽ ra được vấn đề. Chứ nếu như các bạn không vẽ thì các bạn cứ đến đâu tính là bên đấy thì rất là dễ bị hỏng. Kể cả các bạn có tham khảo cái gì đi chăng nữa, cho nên các bạn cứ phải vẽ để áp dụng vào ngôi nhà của mình. Bây giờ mình sẽ qua cái phần trước mặt tiền nhé. Trước mặt tiền này tất cả các cửa sổ nhà mình đều bằng nhau hết. Còn về cái phần dưới cùng gần phần gạch này là phần đấy là phần móng các bạn nhé. Móng. Thì từ cái móng lên tới cái mép dưới cửa sổ là 81 phân. Cái cửa sổ thì toàn bộ cửa sổ nhà mình đều cao 1640 hết. Các bạn có thể du di cao hơn hoặc là bé hơn, thấp hơn một chút cũng được. Và từ phần mép trên của cửa sổ cho tới cái phào là 80 phân thì nhìn nó phải cân đối. Bên dưới cân đối, bên trên cân đối chứ khi mình lắp chứ mình không để bên dưới to hay là bên trên to nhé. Các bạn nhìn thẳng và nhìn nó cân đối chưa? Từ cái phần mép dưới cửa sổ đến phần móng, đến từ phần mép trên cửa sổ đến phần phào. Còn cái chỗ phần đỉnh mái bé này là nó từ giữa lên tới đỉnh nó là 97 phân nhé. Còn mái to là từ giữa lên tới đỉnh là hơn 2 mét gì đấy. Các bạn chỉ cần biết được cái đỉnh đấy, cái chiều cao của cái đỉnh này thôi là các bạn giải ra là cái mái Nhật của các bạn có thể tính được rồi. Thì cái này các bạn phải liên hệ với bên chuyên làm mái Nhật hoặc bên cơ khí hoặc bên chủ thầu, người ta có thể tính toán cho các bạn. Cửa sổ bé bên hông này là 72. Thì về mình mặt tiền, đây là mặt tiền của mình. Hai bên cột là 6, về sau này là ở bên dưới đắp là 66. Về sau nó có một số thay đổi nhưng mà nó không đáng kể, các bạn cứ tính toán làm sao cho cột của mình thì nó đẹp, nó vừa hài hòa là được. Cái phần hiên thì mình khuyên các bạn là nên làm to hơn của mình, tức là cái độ rộng thì nó như thế là được rồi, nhưng cái độ dài, độ sâu ấy mình khuyên các bạn là nên làm sâu hơn một chút nữa so với mình. Của nhà mình như thế thì nó hơi bị ngắn. Đấy. Thì qua đây mình cũng chia sẻ sơ vậy, mình cũng không biết làm nào để chi tiết hơn được, thì tùy thuộc vào tất cả các bạn thôi. Ngôi nhà của các bạn thì các bạn phải tự tính toán được. Mình chỉ đưa ra cái mẫu thiết kế ngôi nhà của mình, nếu bạn nào thích thì các bạn có thể áp dụng, hoặc là các bạn có thể nghiên cứu để làm sao mà nó hài hòa với chính cái góc nhìn của các bạn. Còn ngôi nhà của mình thực ra thì làm thì ai cũng có mỗi góc nhìn khác nhau ấy, có người này chê, có người kia chê, quan trọng là mình thích là được. Đấy, mình chỉ cần thích thôi là được. Đấy. Còn cái phần nhà mình thì mình đã nói rồi, nó rất là ít chi tiết, rất là đơn giản, phào phổng rất là đơn giản, nhắn nhụi, không có gì cả. Nhưng cái đặc điểm của nó là cái phào ở trên cùng. Đấy, cái phào đấy các bạn cứ để ý những cái ngôi nhà mà ở trên YouTube ấy, các bạn rất ít khi hoặc là rất khó để tìm được một cái ngôi nhà mà có phào như thế, kể cả nhà to hay nhà bé nhé, có cái bộ phào xung quanh chạy như thế. Cái lối kiến trúc đặc điểm của ngôi nhà mình nó khác biệt ở cái chỗ đấy. Cho nên là mình đã nói rồi, cho nên khi các bạn làm thích kiểu phong cách ngôi nhà của mình ấy, thì các bạn phải liên hệ với bên thầu, người ta phải làm kỹ, đắp kỹ cái phần phào này, bởi vì nó là linh hồn của ngôi nhà mà, nó là lối kiến trúc. Đấy, nó là lối kiến trúc đặc biệt so với những ngôi nhà khác. Đấy, có mỗi thế thôi, còn ở bên dưới thì rất là nhẵn nhụi và đơn giản, phào chỉ rất là đơn giản. Thì các bạn xem để tham khảo nhé. Các bạn khi làm nhà thì tính toán cho nó thật kỹ vào, để mình khi mà mình làm nhà đừng có vội. Mình tính kỹ rồi mình phải tính kỹ hơn nữa để mình không bị hối hận. Đấy, chứ làm nhà dễ mà cứ vội vội vàng vàng thì dễ hỏng lắm. Thôi, cái này mình sẽ xin phép được tạm dừng video ở lại đây. Thì các bạn có câu hỏi nào thì các bạn cứ bình luận nhé. Mình có thời gian mình cũng sẽ trả lời các bạn. Mình không giấu giếm gì cả. Bây giờ thì mời các bạn xem qua lại vài cái ảnh như là phần 1 thì mình cũng có rồi, nhưng mà bây giờ mình sẽ để lại để các bạn xem qua lại cái phần bên ngoài ngôi nhà một chút nhé. Thôi, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nhé. Chào các bạn.